bond the new site ja vote on election day. Tua mudro pa Ramsey County US/vote on election day. Nhớ trong the new site ja có yếu chủ mù bond the nhớ trong the khó thơ ở tàu mua trâu có. Yon rong chia có bao khó thơ ổn đây. Vì tây rau khó thơ ở có mù bond the rau thâu lò. Cú chỉ khó thơ cú lợ. Cho thơ bond the yếu khí chi thầu xa mong sơn gió mù cho yi mong trong du. Thầu nu sai cha. Chia có khó thơ bond the sai cha. Sa chọn the sai cha ở tu ninh tua chỉ tàu trong the khó thơ sai cha absentee ballots. Cho cả. Nhớ trong the nu sai cha. Tí khó thơ ở con gà tàu có đàn đỡ xảy ra ở có tua chỉ tàu trong đợt khó thơ xảy ra trọ cá có tù kinh. Dân gà mù trâu Ramsey County khó thơ ở hậu lự xảy ra nọ chứ Elections Office ổn đây dì mong trong đu. Có cú trình mù bọn đỡ tàu có tù kinh nhớ trong đợt khó thơ ở tàu mô trâu có. Bây giờ mua có đàn đỡ xảy ra ở có tua chỉ tàu trong đợt khó thơ xảy ra ở có xí chỉ tàu. Mua ở có xí chỉ tàu hồ khó thơ lý cho hậu lửa nọ. Thế giờ mua ý đàn đỡ xảy ra chia trâu có nhớ đợt khó thơ xảy ra. Nhớ trong đợt nu xảy ra. Mua ý tù sở tông hù tàu là mù bá trâu cho nên tua bọn đỡ ôn đau họ lù. Cho lù khía tìa yếu xí lý chá.